Sơn dầu cao cấp, dùng sơn phủ trang trí cho kết cấu sắt thép, gỗ. Sơn lót chống rỉ đa năng, dùng cho kết cấu bên trong tàu thuyền, công trình xây dựng, dân dụng, kết cấu sắt thép, công trình cầu đường. Sơn sắt mạ kẽm 2K, bảo vệ, trang trí các kết cấu sắt thép, đặc biệt cho các bề mặt chất liệu thép mạ kẽm, thủy tinh, inox, nhôm, nhựa, ngói, bê tông, v.v.